difficult sale. Tôi muốn các anh chị hãy chỉ vào cái người mà các anh chị nghĩ là cái người đó mới là bán hàng khó nhất đấy. Ready, go. Chỉ đây. That's it. That's Đúng right. rồi. That's right. Đúng rồi. The most difficult sale of all is you selling you to you. Đó là nhân tố bán hàng khó ăn nhất đấy. Đó là bạn phải bán mình cho chính mình. As you know, in a couple hours, I can't go through the whole thing. We're going to be doing a program over the weekend where we're going to get into this in more detail. Vâng, và như các bạn biết là chỉ trong thời gian ngắn ngủi 2 tiếng đồng hồ tôi khó để mà tôi có thể chỉ chia sẻ rất là chuyên sâu cho các bạn. Nhưng nếu mà các bạn nghiêm túc, các bạn muốn thì tôi có chương trình chuyên sâu cuối tuần này. So let me just give you again a little bit of background. I grew up in America in a place called Ohio, which is in the midwestern part of the United States. Vâng, tôi sinh ra ở nước Mỹ ở một thị trấn tên là Ohio ở phía tây đông của nước Mỹ ạ. I grew up on a dairy farm. Vâng, và tôi lớn lên trong một trang trại bò sữa. My father was a farmer. Vâng, cha tôi là một nông dân. I graduated from university and all I wanted to do was get away from Ohio because I hated it there. Vâng, và sau khi tốt nghiệp đại học, điều duy nhất tôi muốn là tôi chỉ muốn biến ra khỏi quê nhà để đến Hawaii. So I moved all the way to Hawaii. Cho nên là tôi dọn nhà đi đến Hawaii. How many know where Hawaii is? Bao nhiêu người biết Hawaii ở đâu ạ? That's it? Có thế thôi ạ? How many know where Hawaii is? Còn bao nhiêu người biết Hawaii là cái nơi nào ạ? Okay, it's islands right in the middle of the Pacific Ocean. Vâng, tôi đi thẳng xuống phía dưới Hawaii nằm giữa gần ngay chỗ Mexico ấy ạ. Now the reason I went there is another story for another Lý do tại time. sao tôi đến đó là bởi vì có một câu chuyện. It's another story for another time. But in Hawaii, if you don't have good income, you're broke. Nhưng mà câu chuyện đó để lúc khác kể. Nhưng mà tôi nói là ở Hawaii, nếu như mà không có tiền nó khó sống. So I needed a job. Cho nên là tôi cần có So một what I việc làm. did is I went to all these companies trying to get a job here, trying to get a job in sales, any kind of job I could get. Cho nên là tôi đi đến hết cái công ty này đến công ty khác, mong muốn kiếm việc làm bán hàng cũng được, cứ miễn làm sao có tiền là được. Long story short, I finally landed a job with a Fortune 500 company by the name of Burroughs. Vâng, và may mắn thay cuối cùng tôi cũng kiếm được một việc làm ở với công ty thuộc tập đoàn thứ 500 mà tạp chí Forbes bình chọn á. They're now called Unisys. Và công ty đó tên là Burroughs, nay thì gọi là Unisys. And the way it worked is that the sales manager said, here's a business directory. It's a business directory about that thick. Và cái cách mà tôi bắt đầu làm như sau là cái người quản lý kinh doanh của tôi đưa cho tôi một cái quyển liên giám điện thoại như này này. Your job is to go through that business directory and sell $10,000 worth of desktop calculators door to door. Vâng, và ông ta bảo là nhiệm vụ của cậu là nhìn vào cái danh mục này và tạo ra 10.000 đô la Mỹ cho cái máy tính bảng á, bán trực tiếp từ tận nhà người dân. Got it? No internet, no social media, just a big fat business directory. Vâng, không mạng xã hội, không internet, chỉ có mấy cuốn cẩm nang điện thoại thế thôi đi bán hàng đi. And they gave you a brochure and a kind of a broken calculator. Và với một cái brochure và một cái máy hỏng á, cái máy làm mẫu nó cũng hỏng rồi. And they said, there's the phone, start selling. Và ông bảo đó, điện thoại đó, bắt đầu bán hàng đi. Now, if you could sell $10,000 worth of calculators in 6 weeks, then they would send you to sales training. Và ông bảo rằng trong 6 tuần mà cậu tạo ra được 10.000 đô la Mỹ doanh số thì tôi sẽ gửi cậu đi học bán hàng. Yeah, that's what I thought too. I mean, trong cái đó tôi cũng nghĩ vậy, đáng ra phải ngược lại chứ. Don't I get the sales training first? Đáng ra phải cho tôi đi học bán hàng trước chứ. They go, nope. Ông nói They go, if you can't do this, you're out. Nếu bạn không bán được hàng, biết. Right, we're not going to waste our money on it. Không muốn tốn tiền để đưa cậu đi học làm gì cả. Okay, no problem. Nên tôi ok, I got this. So go out into the street day one and start knocking on doors. Và ngày đầu tiên tôi đi ra ngoài đường gõ cửa từng nhà một. And it was terrible. Và ngày đó tệ khủng khiếp. People kicked me out of their offices,
Said, can't you read the sign? We don't want salespeople here. Người ta tống cổ tôi ra khỏi và người ta bảo tiến ra khỏi văn phòng, tôi không muốn những cái người bán hàng cứ bu vào trong công ty của tôi. Whatever you're selling, we don't want any. Bất kể bán cái gì tôi không cần biết. I mean, I never even got to make a presentation the first day. Tôi rất là sốc, thậm chí chưa giới thiệu cái gì mà đã bị người ta đuổi rồi. So I go back to the branch office, a little beat up, and I'm thinking, okay, tomorrow's going to be a better day. I just need a little rest, and I'll get it tomorrow. Tôi quay trở về một góc xó ở chi nhánh bán hàng của tôi và tự thử. Now, Ngày mai chắc có nghĩa là tốt hơn. What was interesting is in the branch office, I walked in that day, there's a sign on the wall. Vâng, và tôi nhớ là trong văn phòng chi nhánh của tôi có một cái bảng. And the sign on the wall said this. It said, salesmanship begins when the customer says no. Và cái bảng đó nói như thế này: bán hàng chỉ bắt đầu khi khách hàng nói không. Right? Salesmanship begins when the customer says no. Bán hàng chỉ thực sự bắt đầu khi khách hàng nói không. I go, okay, I got it. Và tôi nói, ok, hiểu rồi. So I go back to the apartment I'm staying in. I'm sharing it with 4 other people. I'm sleeping on the couch. I really need to make some money. Và tôi quay trở về một cái phòng trọ mà có 4 đứa trọ với nhau. Tôi nằm ở dưới nhà, sàn nhà, và tôi nói là ok, kiểu gì thì mình phải bán hàng. And the next day, I figure more energy. Và ngày hôm sau tôi nhiều năng lượng hơn nữa. I'll be more aggressive. Và phấn khích hơn nhiều. Right? So I had more energy. I was more aggressive. Only one problem. Vâng, năng lượng nhiều hơn, tinh thần hăng hái hơn, nhưng mà có một vấn đề. Because I had more energy and I was more aggressive, the customer also had more energy and they were more Đó là bởi aggressive. vì nếu tôi có nhiều năng lượng, tôi phấn khích thì khách hàng cũng năng lượng hơn, cũng phấn khích cao hơn cả tôi. So now they're yelling at me. Cho nên thậm chí người ta còn mắng vào mặt tôi á. We don't want your kind of people in here. Tôi không muốn những cái người bán hàng vớ vẩn như cậu có bạn ở đây. You're not from Hawaii. Go back to the mainland. Cậu Go không back phải là to người Canada. Hawaii, biết về cái nơi mà cậu đến đấy. I mean, they were insulting my race, the color of my skin, my sexuality, everything. Họ bôi nhọ tôi từ danh phẩm của tôi, họ cũng bôi nhọ để màu da của tôi, rồi nguồn gốc của tôi. I mean, some people were really rude. I mean, nasty rude. Tức là có một số người cực kỳ thô lỗ đến như vậy, có thể coi thường người khác như thế. Get out of here. We're calling the building security. We're calling the police. Get him out of here. Đi ra khỏi đây, tôi kêu bảo vệ đã tống cổ cậu ra khỏi văn phòng của tôi ngay bây giờ đấy. So at this point, I said to myself, I'm not a salesperson. Và lúc đó tôi tự nhủ bảo thôi, mình chắc không bán hàng nổi rồi. I can't do this. Tôi không thể làm được. My skin is not nearly thick enough to do this. Vâng, da tôi đủ dày rồi mà cũng không bán hàng nổi. There's no way. Cho nên không có cửa để bán hàng được nữa. And so I made a decision. I'm going to go back to the branch today. I'm going to tell my manager that I resign. I quit. Và tôi ra một quyết định là ok, quay trở về chi nhánh gặp anh quản lý bán hàng của mình và nói anh em xin nghỉ. On day 2. Ngày 2. So I go back into the branch and I was ready to walk into his office, but I noticed that sign on the wall again. Và khi mà tôi quay trở lại chi nhánh của tôi, bước vào phòng làm việc của sếp thì tôi lại chạm phải cái bảng hiệu hồi nãy. Salesmanship begins when the customer says no. Bán hàng chỉ thực sự bắt đầu khi khách hàng nói tiếng không. So I look at it. Cho nên tôi lại nhìn lại một lần nữa. And all of a sudden, a light bulb went on in my brain. Và tự nhiên giống như là một ánh sáng nó lóe lên trong đầu của tôi. I got it. Hiểu rồi. That sign says salesmanship begins when the customer says no. Cái bảng hiệu mà nói là bán hàng chỉ thực sự bắt đầu khi khách hàng nói tiếng không. But that sign's not talking about the customer. Nhưng cái bảng hiệu đó không có nói cái gì về khách hàng cả. And in one stunning moment, I realized that sales had nothing to do with the customer. Và lúc đó trong một khoảnh khắc đặc biệt đó tôi phát hiện ra là bán hàng chẳng có liên quan gì đến khách hàng cả. Nothing to do with the product. Chẳng cần liên quan gì đến sản phẩm. Nothing to do with the price. Chẳng có cái gì liên quan đến chính sách giá cả. That I learned in that moment that the most difficult sale of all is what? Và lúc đó, who's the most difficult person to sell to? và lúc đó tôi nhận ra rằng có một nhân tố là bán hàng khó khăn nhất trong cuộc bán hàng. Đố các anh chị biết đó là ai?
Go like this. Everybody hold your hand up like Làm this. tay giơ ngón trỏ lên như thế này đi ạ. Hold your finger. Giơ ngón trỏ lên. All right. I want you to point to the person that's the most difficult sale. Tôi muốn các anh chị hãy chỉ vào cái người mà các anh chị nghĩ là cái người đó mới là bán hàng khó nhất đấy. Ready? Go. Chỉ đây. That's it. That's Đúng right. rồi. That's right. Đúng rồi. The most difficult sale of all is you selling you to you. Đó là nhân tố bán hàng khó ăn nhất đấy. Đó là bạn phải bán mình cho chính mình.